Con này nó bò lên bờ nè. Cỡ đó là đúng mức luôn á. Con này nó bò lên bờ đẻ. Để phao hơi dài. Tôi đồng không còn nặng mấy cú nu rồi bạn ơi. Dăng lên bờ các bạn. Cái lưỡi câu này có vấn đề rồi. Ừ rồi các bạn coi nè. Ôi rồi con cá rô nè. Thấy sợ chưa? Ừ, nó nhõm đầu lên giật mình luôn á. Chụp lại ăn sao.